Mọi người ơi, có bao giờ bạn thấy mình bị lãng quên chưa? Đừng lo, hôm nay tớ sẽ chỉ bạn cách để ai cũng nhớ bạn suốt đời. Chỉ cần nợ họ tiền. Bạn không cần đẹp, không cần tài năng, chỉ cần vay nhẹ một ít thôi là bạn sẽ trở thành người đặc biệt trong tâm trí họ. Họ sẽ nhớ từng chi tiết về bạn, ngày gặp, số tiền, thậm chí cả mùi nước hoa hôm đó. Sinh nhật họ quên, nhưng ngày bạn mượn tiền thì họ nhớ rõ như in. Không ai quan tâm bạn sống ở đâu, cho đến khi bạn chưa trả nợ. Nợ tiền chính là sợi dây kết nối tâm linh mạnh nhất giữa hai con người. Nó vượt qua khoảng cách, thời gian và cả lòng tự trọng. Vậy nên, nếu bạn muốn được nhớ mãi, đừng để lại ấn tượng, hãy để lại khoản nợ. Vì có những tình bạn phai nhạt theo năm tháng, chỉ có tiền nợ là bền vững mãi mãi.